Ok chưa? Mình sẽ quay theo chiều kim đồng hồ nhé. Xoay massage theo chiều kim đồng hồ. Massage như này nó nhuận tràng nữa đấy. Massage xong đi này. Cái này là biết rồi đúng không? Làm giảm béo mới cần làm mạnh, còn massage thì cần làm nhẹ thôi, tác dụng ngược lại. Vuốt này, kéo eo này, kéo lên, vuốt này, rửa tay rồi đấy, kéo lên. Tương tự bên này thì rửa tay rồi, xuống này, vòng lên, kéo lên, xong lại đi hình tròn, đi hình tròn, đi một bên này vét tương tự, xong đi vòng tròn, xong lại đi giảm béo, xong đi từ tay hết.